Bao nhiêu mình còn nửa tiếng nữa, còn gần nửa tiếng nữa phải không? Dạ, dạ, Đúng không? Tất nhiên là mình sẽ tới 7 giờ 15 phút, 7 giờ 15 dạ, phút, đúng không? Vậy là dạ còn phải. nhiều, còn dài mà phải không? Còn dài thì chúng ta nói chuyện nữa được. Thì bây giờ đây chú sẽ trình bày thêm trong cái vấn đề khoa học đó. Thì những nhà khoa học mới bước vào trong một cái lĩnh vực rất nhỏ của nền văn minh ngoài không gian, còn giới hạn lắm. Và anh chị em biết là một cái sự mà còn giới hạn đó đã đem cho chúng ta biết bao nhiêu những cái lợi ích cống hiến cho cái đời sống của con người trong hiện tại rồi. Một chút thôi. Trong cái vấn đề nền cái kiến thức cái Google mà chú trình bày với anh chị em, cái nền văn minh không gian đó, nó vô biên, nó vô biên không đo đạt được. Cũng như mình nói là cái Google của quả địa cầu của chúng ta đó, như đó mà muốn học là học hết cả đời chưa hết rồi. Còn cái Google không gian thì không đo đạt được, nó có là nó vô cùng, không thể nào tính toán được hết. Qua đời người của mình là cái nó là nếu mà mình kéo dài trong cuộc sống của người mình ở đây vài tỷ năm nữa thì cái kiến thức đó vẫn còn chưa chưa xài hết được, nó nhiều lắm, vô biên, một kho vô biên. Vì vậy khoa học mới chạm vào một phần, và năng lượng gốc cũng may mắn cũng đã được tiếp nhận một phần kiến thức từ nền văn minh không gian đó, để song song để hỗ trợ vấn đề sức khỏe, và song song hỗ trợ cho những nhà khoa học với những cái kiến thức cao siêu hơn trong tương lai, để phát huy trong nhiều lĩnh vực. Nhiều lĩnh vực có nghĩa là chú nói là còn nhiều cái vấn đề hay lắm sẽ được phát minh ra, sẽ được đem ra để áp dụng cho sự sống trong quả địa cầu này. Yes. So far, even though scientists know a lot, but what they know is very limited. It's still very little compared to the vast knowledge out there. But with that little knowledge that we human have discovered and have known so far, we have brought about the scientists, the inventors have brought about so many benefits to humans' life. And yes, so with this knowledge, it's like a very small part in the vast universal Google that we call that. I'm sorry. This is a metaphor. The knowledge, the vast knowledge in the universe, is so vast that there's so much more to be discovered. And luckily, fortunately, energy has learned part of it, part of the vast knowledge in the universe, and little by little we have shared with our practitioners the knowledge and the practice. And in the future we will share with you that energy doesn't only apply on human health, mental health and physical health, but it also expands to many other fields like agriculture and farming, etc. Yes, that's the many great benefits that energy would bring about to humankind. Cũng như những nhà khoa học đã nghiên cứu trong lĩnh vực thêm cell, đã biết được trong những cái thêm cell nó có những cái tầng năng lượng, và đem thêm cell ra cấy và đem vào trong cơ thể mình để hỗ trợ cho sự sống trở lại. Nhưng mà cái thêm cell đó nó không có được nâng cấp lên, nó không có được đưa lên một cái năng lượng mới để cho nó phát huy. Thì chính vì cái điều đó mà cái sự giới hạn trong lĩnh vực thêm cell vẫn còn bị trì trệ. Yeah, con về thế chứ. Yeah, so far we have a lot of discoveries in the stem cells technology, but so far we are only limited to I'm sorry, I have a blank in mind. But so far the stem cell technology still has a lot of limits, and the energy in the stem cells has not been upgraded, and there's still a lot of limits in the current stem cell technology. Yeah. Đây, cũng như là một cái khả năng của thêm cell đó, mình có thể hiểu như thế này để mình hiểu rõ hơn cái nguyên tắc của thêm cell nó làm việc. Thì thêm cell nó đa dạng, nó rất là tinh vi, nó biến dạng và nó thích nghi với mọi tình huống để nó giúp cho cơ thể chúng ta ổn định là cái sức khỏe. Nhưng mà
Nó hoạt động, chỉ số hoạt động của nó mà chú trình bày mới có 70% mà chú biết rất rõ là mới chỉ 70% thôi. Bây giờ làm sao đưa lên 80%, 90%, 100% thì nó đạt được cái hiệu quả giải quyết được vấn đề sức khỏe của chúng ta trọn vẹn đó. Bởi vậy chính vì cái điều đó mà khi những anh chị em bước vào năng lượng gốc qua những cấp lớp, chú đưa cái tầng năng lượng từ não bộ lên. Và khi tầng năng lượng não bộ lên thì nó sẽ giúp cho những cái tế bào nâng cấp theo. Và chính vì nâng cấp theo thì nó sẽ giải quyết được những bệnh trạng mà chúng ta đã thấy đó. Bại não, tự kỷ, những cái bệnh mà liên hệ với hệ thần kinh là tế bào gốc giải quyết nhanh chóng và hiệu quả 100%. Thấy không? Cái đó là cái điều mà khoa học đang mong cầu đó. Tại sao chúng ta lại bị bại não? Tại sao chúng ta lại bị vấn đề sức khỏe trở ngại? Là vì tế bào gốc không có đủ năng lượng để phát huy đúng tầm của nó không hoạt động hết công suất của nó. Trở ngại là vấn đề đó. Trở ngại từ cái thời ban đầu của người cha với người mẹ, hai người đã đến với nhau với cái tầng năng lượng quá thấp, thành ra cái cơ thể của cái trứng cái tinh trùng không thể kết hợp với nhau và phát huy tạo một cái sự kết nối đạt chuẩn. Chính vì vậy sinh ra nhiều cái sự khiếm khuyết về hệ thần kinh, bệnh nan y đủ các cái. Và chú biết rất rõ là khi mà một người cha, một người mẹ đưa cái tần suất hoạt động của não bộ lên thì cái tần suất hoạt động của não của tế bào gốc mình nó cũng đưa lên theo. Và khi mà cái trứng và cái tinh trùng hợp với nhau lại là nó sẽ phát huy đúng cái tiêu chuẩn của nó, là không bao giờ có bệnh tật gì hết trơn. Tại vì cái người mà thiết kế cái sự sống của con người chúng ta là thiết kế trong cái sự hoàn hảo nhất, không phải thiết kế để chúng ta bị bệnh bị đau, mà tại vì chúng ta đã không biết cách và chúng ta đã làm bị tổn thương chính mình, và cả một cái sự sống của con người bị giới hạn về năng lượng. Đó là lý do chính và lý do quan trọng nhất tại chỗ này. Yes. Talking about stem cells so far, as Mr. Lê has always shared with us, our stem cells only work at is 70% of its function of its potential. And even though stem cells are very, very smart, it has very volatile functions. So far, we have not utilized 100% of its potential. And that's why when we come to energy classes, your brain will be upgraded, and then therefore your energy will be upgraded as well, because our body is comprised of all the cells, and NLG energy really target our cells and then upgrade them and make them smarter and stronger, healthier. And that's why we have so many testimonials about success in helping gradually with cases with brain failure and even brain failure and many other brain diseases. And because why that happen is because the stem cells are not working at its optimal functions, and it can be traced back to the very beginning when the child was being conceived, and when both the parents' energy were not there yet. And when we start with a very low energy level, and therefore the baby will have a chance to be born with many defects, and one of those is the brain defects. And so now we come to energy classes. We will help parents to have a great start, to have a great, to be better prepared when they decided to have a baby. And here at NLG, we have a way to help you prepare to have the perfect baby you are wishing for. And with human body, we were designed to be the best, but we don't know all the knowledge about our original design, and we've done so many wrong things to our body. So that's why we are having so many diseases so far. Now at NLG, we are targeting the very original source of all the health problems. And
together we work slowly and slowly, but we will help you achieve your health back to its optimal functions as it was originally designed. Trong những cái thời gian vừa qua thì anh chị em thấy là những nhà khoa học toàn cầu đặt trọng tâm vào vấn đề làm sao để làm việc với tế bào gốc, và họ đã làm việc, chú biết là rất là nhiệt tình, hầu mong là đem lại những cái lợi nhuận lớn cho cống hiến cho xã hội, giải quyết những cái bệnh trạng cực kỳ khó đó. Nhưng mà những cái liệu pháp của tế bào gốc nó làm cho tốn kém quá nhiều, và rất ít người có thể đón nhận những cái liệu pháp chữa trị bằng tế bào gốc được. Thì ngược lại, chúng ta một hình thức đơn giản nhất, chúng ta thực hiện kích hoạt não bộ. Phần não bộ cũng vậy, nhà khoa học cũng là muốn làm sao để cho cái não bộ chúng ta phát huy trên 10%, 11, 12%, nhưng mà nhà khoa học cũng không thể nào làm được những điều đó. Chưa có một người khoa học nào có thể thực hiện được chương trình đó hết. Thì nhưng may mắn là nền văn minh không gian hướng dẫn cho chú cách sử dụng cái bộ não của con người, mà chính những nhà khoa học đó đã nói rằng bộ não của chúng ta tinh vi vô cùng mà chưa sử dụng hết. Người giỏi nhất chỉ mới có 10%, còn 90% bị đóng băng. Thì làm sao chúng ta sử dụng cái phần còn lại này đây? Kỹ thuật cơ năng là gốc, là kiến thức nền văn minh không gian giúp chúng ta khám phá ra những cái tầng năng lượng để chúng ta phát huy trong sự việc của mình, là nâng cấp tần suất hoạt động của não bộ. Và điều này chú không phải nói trên lý thuyết, chú đã đưa anh chị em, chú đã hướng dẫn anh chị em một phần lý thuyết rất đơn giản. Tại vì sao? Tại vì đã được mã hóa ra hết rồi, bằng một cái phương án dễ dàng nhất, chứ không phải bằng một cái đường hướng dẫn giải bằng khoa học kỹ thuật. Nếu mà dẫn giải khoa học kỹ thuật đó, thì chắc chắn anh chị em sẽ có một cuốn sách, có hàng chục cuốn sách dày cộp như vậy, mà nếu anh chị em đọc sách không, anh chị em cũng hết giờ rồi. Đó là hình thức về khoa học, họ dẫn giải rất là tỉ mỉ, nhưng mà không có năng lượng, không có kết nối thì làm sao dầu có 100 cuốn sách cũng không làm được. Vì vậy chú đơn giản hóa lại tất cả những kỹ thuật đó bằng một hình thức dễ hiểu nhất qua những khái niệm của tình thương yêu, của phẩm chất đạo đức, để chúng ta có ngay được cái tần số đó ăn khớp liền. Và khi chúng ta có tần số ăn khớp thì chúng ta kích hoạt được não bộ, và cái trạng thái sức khỏe chúng ta đổi ngay từ lúc đó, phải không? Bây giờ chú nói cái này xong rồi chú sẽ nói tiếp nữa. Yeah. So, all right. So, scientists all over the world have been studying a lot about stem cells, and there have been some very promising results. And yes, they have done something, but the cost. What's the cost? It is amazingly expensive, and not everyone can afford that, unfortunately. So, currently, our brain, the best person with the best brain function has achieved the 10% of the brain's potential. So now, how can we upgrade it to 11 or 12%? So no one can do it yet. So scientists are still working on that. We have not achieved that yet. We have not reached it yet. So Mr. Lei was lucky to have been taught away by the outer civilization, and to help upgrade human brain from 10% to its higher potential. And with this, with the energy practice and study, this is not just about theory, okay? And everything was coded. So when you practice the energy method, everything was coded. Mr. Lei has worked tirelessly on this, and he finally came down, like he compressed all the vast knowledge that he has learned into some very simple codes, and we just utilize the codes, and we get the result if we practice it the correct way. And because if you want to learn everything about NLG, we have to read a lot of books, and a lot of big books to cover all the knowledge. But now, if we have no connections, we will have no energy. And here when we come to the energy method,
everything is coded, and you just need to go down to the practicing the 5 forms of love, and always be good to the people, and yes, and have a great relationship with other people. So this is the very, very minimum requirement that we need you to practice in order to get connected to the great universal energy, to the energy source. And here we have a way, and that Mr. Lê has been sharing with us. Rồi bây giờ đó thì chú trình bày với một số những cái kiến thức sơ lược mà hữu hiệu. Chú đưa cho anh chị em những thông tin rất ít, nhưng mà khi anh chị em thực hiện thì hiệu quả rất nhiều. Đó là cái đặc biệt của Moon Energy là như vậy. Thì mình đơn giản hóa là những cái kỹ thuật cho nó bớt rườm rà đi, mà điều mà chúng ta cần là cái năng lượng để giải quyết vấn đề sức khỏe của mình. Thì những gì anh chị em đã đến lớp 1, lớp 2, lớp 3 và lớp 4 anh chị em đã thành công rồi, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ tiếp theo để chúng ta hoàn tất cái chương trình của 5 lớp học trước, và sau đó chú sẽ hỗ trợ và hướng dẫn một số những kỹ thuật về vấn đề khoa học, để chúng ta đi sâu vào khoa học, để chúng ta biết được chúng ta cần nên làm những điều gì để mang lại cái vấn đề lợi lạc cho nhân loại chúng ta. Okay. Yes. So with the energy method, Mr. Lê has worked to minimize all the yes, sorry. So coming to the energy method, we work, we have a lot of information, but we come down to a very simple way, and but it's extremely effective. And with this simple method, with the easy to understand method that Mr. Lê has been teaching, now that we have finished, we have practitioners at from level 1 to level 4, and now and going into the future, Mr. Lê has planned to first to continue to teach our practitioners, our learners, from class level 1 up to level 5, which is the highest level in the energy method. And then from then, he will teach us and support us to learn more and to apply the energy method in science, so we can create a lot more benefits in many other fields to serve humankind. And that is Mr. Lê's mission. Rồi, cũng như là những công thức mà của chúng ta đã thực hiện đó, chú đã trình bày là chưa bao giờ được dạy trong cái thực hành trong cái trình độ quả địa cầu này, chưa bao giờ. Công thức kích thích vào gốc, công thức trở lại thời kỳ thanh xuân, khi mà nói ra thì người ta nói đây là một sự việc mình nói là ảo tưởng đó, nhưng mà khi mà thực hành thì nó đã hiệu quả như vậy rồi. Thì anh chị em biết rằng nó không phải là vấn đề mà ảo tưởng như người ta nghĩ là tại người ta không học, người ta chưa học, thì mình có giải thích người ta cũng không hiểu. Chính vì cái điều đó mà chú muốn đưa anh chị em đến vấn đề thực hành, và vấn đề thực hành có hiệu quả thì đó là một minh chứng chúng ta đang bước vào một lĩnh vực siêu khoa học. Vì khoa học người ta biết mà ta không làm được, mà chúng ta lại làm được. Nhưng mà một số người khác là không hiểu, họ nói chúng ta mê tín dị đoan chẳng hạn. Thì đây là vấn đề phải cần thêm những người anh chị em đó, cần chút xíu thời gian nữa để anh chị em đó thấy được những cái hiệu quả của người khác. Thì anh chị em sẽ biết rằng năng lượng gốc là một hồng có cái kiến thức của nền văn minh không gian, và muốn học hỏi cái điều này thì anh chị em phải trải nghiệm những cái điều mà anh chị em bước vào lớp anh chị em mới hiểu được. Còn nếu mà chưa trải nghiệm thì không ai tin được. Không tin đâu, làm sao tin được? Tại vì mình đã vượt trội qua cái vấn đề thực hành của những nhà khoa học. Nhà khoa học biết kỹ thuật, biết lý thuyết nhưng mà không thực hành hiệu quả. Chúng ta dựa vào nền tảng của khoa học. Chúng ta không có copy của khoa học nha, mà chúng ta học kiến thức sâu hơn tí để chúng ta có những cái dữ kiện mà chúng ta thực hành được hiệu quả. Thì như chú trình bày anh chị em công thức của lớp 1 thôi, là kích thích tế bào gốc thôi, là trình độ của xã hội chúng ta từ xưa đến nay chưa ai làm được hết. Nhưng mà tất cả anh chị em học viên đến lớp học theo sự hướng dẫn của chú và thực hành đứng theo sự hướng dẫn của chú đạt được thành công liền.
Rồi, công thức trở lại thì chú nói tiếp chút nữa nha, cô dịch lâu chút. Công thức trở lại thì kỳ thanh xuân, phải không? Công thức này anh chị em nói là không bao giờ có thể có được. Và tất cả những khoa học cũng như linh đơn diệu dược trong cái sự sống của quả địa cầu này đã đi tìm khắp nơi hết rồi, không bao giờ có được. Nhưng đã có trong energy này. Rồi bây giờ sắp tới thôi nói này đi là chút xíu là chú nói về cái phần của lớp 5. Yeah. Okay, so I translate now. With the energy formulas that Ms. Lê has shared with our practitioners, and these are the unique way it has never ever existed in this world so far. This is not to brag about this, but this is true. This is the fact that Mr. Lê has been working with the practitioners, because we have so many testimonials, and we do have evidence to show what Mr. Lê has talked about. And this is not just about talk. It's not just talk. It's easy to talk, but we have to practice to make it happen. And we practice to show evidence that it works, to show the effectiveness of the energy method. And this is real. And if for outsiders that don't know anything about NLG method yet, they would think what we are talking about, it sounds so superstitious. This is not about superstition. It is real, as we have so many evidence-based evidence to show the world as well about the method. And for outsiders, you need to have actual experience to know what it is, because if you just hear about our method and you will not know what it is, you need to come to, you really need to learn in our classes to really experience it. And here we practice. And for example, we have a formula. It's called going back to being youthful. And many people would say, no way, it is counter science. It doesn't make sense. And because the world has so far, I mean, since the beginning of humankind, so for thousands of years, people have been looking for the some kind of like elixir, the kind of medicine that will help you youthful for a long time, or even immortal. But so far, none of those has ever existed. And here at NLG, we have found the solution, and which Mr. Lê is about to explain. Rồi bây giờ